Hello anh em, hôm nay mình đang có mặt ở sự kiện Yamaha tổ chức để tri ân khách hàng và trả thử các dòng xe của Yamaha. Ở đây mình thấy có một chiếc xe PG-1 chân. Xe này xe kiện đẹp lắm nha các bạn, để mình quay chi tiết cho bạn coi nha.
bạn nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh mình nhé.